Hướng dẫn check vào mùa 13 đấu trường chân lý. Theo lịch ra mắt bản cập nhật mới của Riot Game, số ngày mùa 14 đấu trường chân lý ra mắt chính thức chỉ còn đếm trên đầu ngón tay. Và để nhìn lại một mùa 13 một cách toàn diện nhất, cộng đồng game thủ có thể xem lại toàn bộ những thông số trong chế độ xếp hạng của mình một cách dễ dàng. Cụ thể hơn, người chơi chỉ cần nhập tên in-game và đường link bên dưới bình luận, rồi chọn chế độ mình muốn kiểm tra, sau đó bấm search và đợi khoảng 1 đến 2 phút để nền tảng thống kê dữ liệu. Trong bản tóm tắt về mùa 13, người chơi có thể thấy rất nhiều thông tin thú vị như số round đấu với người, số sát thương gây ra cho linh thú, những vị tướng sử dụng nhiều nhất, trang bị ghép nhiều nhất, tộc hệ ưa chuộng nhất, đội hình yêu thích nhất. Về cơ bản, tất cả những thông tin xoay quanh mùa 13 của người chơi đều sẽ xuất hiện tại đây. Qua đó hiểu rõ lối chơi đã giúp bản thân leo răng hiệu quả nhất, hoặc đơn giản là làm kỷ niệm cho mùa giải 13 đấu trường chân lý.